And you kiss me. Ở sâu trong tâm trí, bàn tay em sát bên anh có thể nắm được chặt lấy. Nếu đây là giấc mơ thì hãy để anh chìm thật sâu. Anh không muốn thức dậy để lỡ vấp ngã em nữa đâu. Nếu anh có giống anh thì giết chết tình yêu của chúng ta.